Luật sư Solomon Hasmi của Hasmi Law đến với chúng ta từ văn phòng ở Surrey. Văn phòng của ông tọa lạc ở 10491 135 A Street ở Surrey. Số điện thoại của văn phòng của ông là 604 589 2900. Ông chia sẻ với chúng ta là ông có 18 năm kinh nghiệm làm trong cái ngành luật sư này. Hôm nay ông đến đây để mà chia sẻ với chúng ta về những cái luật về di chúc cũng như tài sản. Okay, let's talk about wills and why do we need a will? So, a long time ago when I started practice, people would say that, and I was much younger then. But will is very important because people don't think about what's happening tomorrow. Hopefully everything is fine, no problem, but things happen. Someone might get into an accident. Someone might go overseas and get really, really ill. Something may happen and someone may pass away. Then what happens? Usually people come to Canada, they work very hard, they work for their children, they work for their future. And one day when something does happen, what happens? If there's no will, then there's a lot of different ways that it can go. It can go in the way that you did not want it to go back when you were doing the will, or you had the option to do the will. I didn't understand that, 20 years ago. I thought, no, life is a long life. But as you get older, it's not something that is a bad idea to get into. It's very easy. It's what you want to do with everything that you have built up. If you have a car, if you have a house, if you have a bank account, if you have stocks, all this money, what do you want to do with it? Do you want to give it all to your children? Do you want to give it to the church or any other religious institution? The temple, the Buddhist temple? Whoever you would like to. A will set that up. Otherwise, you have nothing over what you want to do with your hard work. Thưa quý vị, câu hỏi đầu tiên chúng ta gửi đến cho vị luật sư là tại sao chúng ta cần có những cái di chúc. Thì ông nói là trong cuộc sống của chúng ta rất là ngắn. Khi mà chúng ta đi du lịch, chúng ta không có biết là chuyện gì sẽ xảy ra. Khi mà chúng ta đang khỏe mạnh mà chúng ta bị bệnh, chúng ta không biết chuyện gì nó sẽ xảy ra. Và cái ngày cận tử nó đến lúc bao giờ thì chúng ta không biết được. Nhưng mà khi mà những cái ngày đó đến thì chúng ta cần phải cho mọi người biết là chúng ta muốn làm cái gì với những cái tài sản mà chúng ta có. Chẳng hạn như là xe cộ, tài khoản trong nhà băng, tài sản của chúng ta như là nhà, hoặc là những cái chứng khoán của chúng ta mà chúng ta có. Chúng ta muốn cho ai, chia ra làm sao. Thì cái di chúc là một cái để mà hướng dẫn cho cái người còn sống để làm cái gì với lại những cái tài sản đó. Okay, so if a person died without a will, what's gonna happen? It's very dangerous. There are laws that set up what is to happen, but if someone dies without a will, then there may be people that that want to take advantage of it. That could be a family member, it could be a friend, and it could even be somebody who doesn't know you. There are many people, elderly people these days especially, that are living alone now because the kids are too busy doing whatever they want. And I hate to say it, it used to just happen in one culture, now it's happening in every culture. When parents grow old, the kids, they don't want to spend time. They're too busy. They want to go on you want to go traveling, you want to go, you want to go out, you want to work hard maybe, you want to take care of your own family. That's why it's important for you to know that the wrong people can get involved and they can do fraud to try to get what you worked hard for. And there's many people that have done that. There are cases that I've dealt with where that has happened. There was a case that came up
because we do litigation as well. We go to court if there's a fight. We will fight for the right people. If a case comes in, if I think it's a reasonable case, then that's what we will do. If it's not reasonable, I will with respect say, I don't think that's the right way to go, unless you absolutely really want to. But with this there's a lot of fraud. So as people get older, there's a biological point of it as well. As people get older, they get less attention. Also, they are able to have less attention to what they have compiled. So if they have a lot of money or something like that, you don't think about it as much anymore. You're more thinking, what is the next day? What do we want to do on the next day? What do we want to do now? So sometimes there's fraud that comes in. So again, I was saying it could be a family member, or it could be a third party. Sometimes there are people that are now living in care homes, or they're living separately in the old neighborhood. They make a friend with somebody. That friend says that, and I've seen this, that friend says that, oh, okay, I will help you. We will get through this, and just come with me, have the documents done, sign with the notary or even a lawyer, because you know what you're doing, and that's it, done. When the person passes away, the children are saying, who's Alan? Why does it say that Alan is getting everything? We don't even know. So you have to be very careful as to what you want to do. As people get older, I say this with respect, people get more mental health issues, they get physical health issues. And it is even hard, I'm a lawyer, it's hard to make sure that somebody who is signing documents in front of you is totally cognizant, is totally in the books. I've seen clients that if they've come over to sign documents, they don't have the understanding. I will say, you know what, you need some time to think about this. I do not feel comfortable signing. They may go to some other lawyer, it'll be signed with that friend there, and then that's when fraud happens. So you have to go get advice. So many people in the South, in the Asian community, have made so much money working hard that people here, they don't understand. How come we don't have that when we work so hard? So once you work hard for that, you should know where you want it to go. It should be your decision. Câu hỏi thứ nhì cho ông ngày hôm nay là nếu mà chúng ta mất mà không có di chúc thì sao? Thì câu trả lời ông vừa mới chia sẻ với chúng ta là đó là một cái sự việc rất là nguy hiểm cho chúng ta. Tại vì khi mà chúng ta mất rồi thì không những là những người thân trong gia đình, những người lân cận của mình, mà cả bạn bè cũng như những người chúng ta không biết cũng có thể có quyền đến để mà claim những cái tài sản của chúng ta. Thứ hai nữa là cái vấn đề là về gian lận. Thì ông chia sẻ là trong cộng đồng của chúng ta, khi mà có những người lớn tuổi mà nằm ở trong những cái nhà dưỡng lão, thì tự nhiên có gặp mà bạn bè, xong rồi bạn bè xúi rồi đi ký cái này, đi ký cái kia trong những cái thời gian mà mình lớn tuổi. Thứ nhất là cái job của mình không được minh mẫn nữa. Thứ hai nữa là chúng ta nhiều khi có những cái triệu chứng của những cái bệnh về quên, hoặc là những cái bệnh về tâm thần. Thì khi mà chúng ta ký những cái giấy tờ đó, nếu mà đúng vào những cái vị luật sư mà có tâm á, thì là họ không có cho ký. Nhưng mà khi mà đưa ra những cái vị luật sư mà không có tâm á, thì là muốn ký thì họ sẽ chứng minh là chữ ký đó. Thì khi mà cái người đó mất đi á, thì tự nhiên có cái di chúc đó tự nhiên nó đi ra. Thì những cái di chúc thật á, thì là theo cái chiều hướng của Phật, của luật pháp, thì là lúc nào nó cũng bảo vệ cho mình, để khi mà mình còn minh mẫn, mình ký giấy những cái giấy tờ đó, thì là nó có giá trị hơn là những cái giấy mà khi mà mình không có một cái giấy gì hết, mà tự nhiên có người nào đó ở ngoài họ đưa cái giấy đó ra là đây là tôi là cái người chịu trách nhiệm, và tôi là cái người
sẽ được hưởng những cái tài sản này, và người thân của quý vị đã ký giấy tờ này trong lúc thời gian đó. Thì là nếu mà quý vị không có những cái tờ giấy di chúc trước lúc mà mình còn minh mẫn, thì là cái tờ giấy của cái người đến thứ nhì đó là một tờ giấy duy nhất, là sẽ là một cái vấn đề lớn để mà chúng ta tranh cãi. Thứ hai nữa là để tránh cho những cái trường hợp mà tranh cãi về tài sản, anh em họ hàng, bà con trong nhà cũng như bạn bè, để mà những cái ước nguyện của quý vị muốn cho tài sản cho ai hoặc chia ra như thế nào thì là sẽ được y như vậy, chứ không có phải là do những cái sự tranh cãi. A lot of people think that if we don't leave a will, the government is going to take away all the money. Is that true? Well, partially, they won't take. They could potentially. They could potentially. If there's no claim made, then there's many things that can be done. The money either sits in the bank, or usually what happens is that when the first thing that happens after somebody passes away, the government always looks first. They look at how much tax does this person have to pay. So they can charge a large amount. For example, if you're living in a house, and if you have you bought it at a very reasonable price, now it's a $2 million house. So you pass away, you have no mortgage on it, but you never paid your city taxes. Number one, there's a lot of income tax or investment tax that you never paid. It was never taken away because you still have the assets. So part of that, if you don't have it properly distributed in a will, the government will take as tax. Câu hỏi của chị Nhung hỏi là nếu mà chúng ta không có cái di chúc thì có sự thật là chính phủ sẽ lấy hết hay không? Câu trả lời của ông là có thể, nhưng mà không có thể là hoàn toàn lấy hết hoàn toàn. Nhưng mà cái vấn đề lớn nhất mà chính phủ sẽ đòi là cái vấn đề là cái người mất đó có nợ tiền thuế hay không. Nếu mà có nợ tiền thuế, chẳng hạn như là thuế nhà đất mà chúng ta chưa có trả mà chúng ta mất, là chính phủ nó sẽ lấy cái tiền thuế nhà đất đó trước. Những cái vấn đề về thuế về income, thuế về những cái investment tài sản của mình mà để đầu tư á, là chính phủ sẽ đòi hết những cái vấn đề đó trong những cái tài sản của chúng ta. You know that now we have a lot of blended families. You get married, you have children, and then you divorce, and then you remarry, and all that kind of situation. So if you do not have a will, what's happening? Well, who gonna get what? So there's going to be big fights. There's going to be big fights at home. There's going to be big fight in court. So we also do litigation. So Hashmi Law, as a law firm, we also do litigation. We go to court. But the first thing is there's also, unfortunately, there's also fighting, physical fighting. Police get involved. And my friend knows more about that as I do. But with regards to that, it's better to organize things. First things first. So, for example, at my law firm, we make documents. So we'll make a will. Okay, number one. Number two, if there's a fight over how much money someone is supposed to get, we also do that. That's called estate litigation. Number three, before that, I should have mentioned that there's probate. Basically, probate is another law. We do it as well. It's basically making an application
to distribute as per the will, whatever you put. And the fighting, like I said, it's court. We have a case that's going on right now, and what happened, I'll tell you a story if maybe I'll ask you to translate that, and then I'll tell you the story. Thưa quý vị, câu hỏi là nếu mà chúng ta đã ly dị và có những cái gia đình mới và có những người thân mới, khi mà chúng ta mất đi thì cái vấn đề về di chúc nó ra sao? Thì câu trả lời của ông rất là đơn giản, là rất là nhiều sự thư kiện và tranh cãi. Thậm chí có những family sẽ là tranh cãi và đánh nhau đến nỗi mà gọi cảnh sát. Cái đó thì là bản thân tôi cũng đã thấy rất là nhiều trong những trường hợp đó khi mà làm nhiệm vụ của cảnh sát. Nhưng mà cái vấn đề là trong cái luật để mà về di chúc á, thì là nó có cái luật nó gọi là probate. Thì là cái đó là cái luật để mà ngự trị trong cái di chúc của quý vị. Chứ quý vị muốn chia tài sản ra sao thì là luật sư, chẳng hạn như là công ty của ông sẽ đứng ra làm những cái giấy tờ đó để mà đòi hỏi tòa phân chia tài sản y như cái di chúc của quý vị. So the story is, it actually, I can't say any names, I can't say any ethnicity, because it's a legal case. I can say with the ethnicity. It's an Asian family. So what happened in that is that we just got a call last week, and it's from a previous client. And he said, I just found out that our brother, my dad passed away, and I just found out that my brother, whose mom and dad, that was their house, mom is still alive, but she's 82 years old. So dad had 50%, mother had 50%. That's their house. That's where these guys were raised up. And what happened is somehow brother, who they don't, this brother and that brother, they don't get along, his name is on dad's property. Dad gave him 50% of the property. When dad had mental health issues, he was not able to do that. So they came to me at Hashmi Law, and they said, what can we do? Well, I said, well, you don't have much. Oh, I forgot to mention, that house is selling at the end of this month, so it's selling next week. So he said, what do I do? I said, well, you have to start a court case. I'll let you, and then I'll give you details. Ông có một cái ví dụ rất là cụ thể cho chúng ta nghe là tuần trước ông có một người client gọi cho ông, thì nói là cái nhà của ba mẹ của người đó, người Á Châu, là hai vợ chồng của ba mẹ, người cha và người mẹ, thì là mỗi người có 50% về cái nhà đó. Ông cha thì là có bị bệnh tâm thần, xong rồi khi mà có vấn đề xảy ra, tự nhiên ở đâu nó hiện ra cái nhà của hai ông bà. Người anh là cái người ông cho thừa hưởng 50% cái phần của cái nhà đó. Và hiện thời bây giờ cái nhà đó đã lên trên thị trường và đã được bán. Did you say next week? Yes. Được bán trong tuần tới nữa. Thì là cái người đó mới gọi cho văn phòng của luật sư, hỏi là chúng ta cần nên làm cái gì. Thì luật sư cái điều duy nhất là được cần làm là phải mở ra một cái hồ sơ để mà kiện trên tòa để mà ngăn chặn cái vấn đề này. So legally, the law says that first of all, it goes by the will. In this case, there's no will. Number one. Number two, even if it goes by the will,
If a person is incognizant, meaning if they don't understand anything, and people do some fraud, say, yeah, Dad, just sign here, then that's illegal too. So mom and dad worked hard to make this for them, for all the kids. Why can one guy just take it all? So what they asked us, they said, Hashmi, what do we do? I said, okay, this is complicated, but we'll do it. Number one, we have to file a notice of civil claim. They said, what does that mean? I said, you have to go to court. So you don't have to go there, but we are going to get a document made which is legally called a notice of civil claim. It's the court claim. So you put all the information in that this is mom and dad's house. Mom and dad have 50%. We knew our dad was not well. We would talk to him quite a bit. And then he passed away. Now, we just found out because I was talking to, we'll put that in the court, not quite like that, but we'll put it in the no civil claim, that we did not know anything about that. We were not thinking about that because Dad was sick. He was passing away. We just cared about him. But then we found out, because he asked me to look at it, that this person who is, Dad is giving everything to this son. So that is a notice of civil claim that has to be filed. Ông nói là trong cái trường hợp này thì gia đình này không có cái di chúc nào hết. Thì khi mà ông cha mất thì là người con mới phát hiện ra được là người anh, mấy người thừa hưởng hết tất cả những tài sản của cha. Nhưng mà gia đình thì tin tưởng là ông cha không có đủ cái khả năng để mà quyết định những cái vấn đề đó, tại vì ông bệnh, thứ nhất, thứ hai nữa là những cái bệnh tâm thần của ông không thể nào mà ông quyết định được. Thì đối với luật pháp ở bên đây, khi mà chúng ta ký những cái giấy tờ gì thì là chúng ta phải là trong một cái mindset để mà chúng ta còn sự minh mẫn trong cái não chúng ta để mà chúng ta ký những cái giấy tờ của tòa dính dáng đến tài sản cũng như di chúc. Thì cái người này trong gia đình nói là họ nghĩ là ông không có cái khả năng để mà hiểu nó là như thế nào, thì là muốn văn phòng luật sư can thiệp. Thì cái việc đầu tiên luật sư đang làm cho cái gia đình này là phải file cái giấy tờ kiện lên trên tòa của dân sự. Thì cái tòa của dân sự sẽ, cái lúc mà điền giấy tờ thì là mình sẽ nói ra hết những cái sự thật về lý do tại sao mình kiện và lý do tại sao mình nghĩ là ông cha không có khả năng và những cái tinh thần để mà ký những cái giấy tờ đó hợp pháp. So what happened, I should also clarify, notice of civil claim means a claim which is filed on BC Supreme Court. Cái giấy tờ đó là cái giấy tờ của tòa dân sự, nhưng mà cái tòa dân sự đó là ở tỉnh BC mình á, gọi là BC Supreme Court, là cái tòa dân sự cao nhất của đây, trước khi chúng ta đi ra những cái sự kiện và chúng ta phải lên đến tới tòa thượng thẩm á. Dạ đúng rồi. Là một cái vấn đề, nó là một cái vấn đề lớn chứ không phải là một cái vấn đề nhỏ để mà cái tòa ở dưới họ giải quyết. And once you file a notice of civil claim, the next rule is that if there's a property involved, you can put your hand on the property by saying you can't do anything, and that's called a notice of trial that is put on that property on the title search. Khi mà chúng ta làm những cái giấy tờ kiện đó, tương đương với nó là sẽ có một cái giấy để mà ngăn chặn cái việc bán mua của cái tài sản đó. Trong trường hợp này là cái nhà. Thì khi mà chúng ta làm cái giấy đó là chúng ta nếu mà có ai muốn mua hay là bán cái nhà đó thì là nó sẽ nằm một chỗ tới khi nào mà tòa giải quyết. And now that is on the property, that there is a Supreme Court of British Columbia case going on, they will not be able to sell the property. Khi mà chúng ta đưa cái giấy đó lên trên sở nhà đất rồi
thì là đó là cái tờ giấy sẽ ngăn chặn tất cả những cái sự mua bán của cái căn nhà đó. If that did not happen, that house would be gone at the end of this week. Nếu mà cái tờ giấy nó không có làm thì là cái nhà đó trong trường hợp này nó sẽ được bán trong cuối tuần này. Okay, so I have a question from the a listener here. Yes. She asked, "I'm the second wife for 20 years now. We have been married, and we have one child together. My husband just died, and he still owe money to the government. I don't know what. Do I have to pay that debt or not?" So I would need more details, but I can give you a general idea. Yeah. Officially, I can't give legal advice. Yeah. But I just have to say that. But I'm happy to talk about it. Mm-hmm. So basically, in that situation, what I would do is you have to. I would get a professional to do you have to register to do anything with this. So the first thing to do is you talk to a lawyer. You're welcome to call Hashmi Law, and we have to first, before we file it, we have to get the information, and that taxes have to be paid. And usually it's better to see what the expenses are. So you have to also talk to an accountant and find out how much tax has to be paid. So if the government says, I don't know, you have to, let's say it's a property you owe $200,000 on tax, then the first thing you have to do is you have to actually do the application saying that first I need to find out what other debts there are, what other assets there are, before you do anything with that. If there's any document that the government sends, you have to show it to a lawyer. Chị, cái câu hỏi mà người khán giả vừa gửi đến cho chị Nhung hỏi là tôi là người vợ thứ nhì và ông xã tôi mới mất và chính phủ nói là ông cần phải trả tiền thuế, thì tôi có cần phải Nó trả? là nợ của chính phủ, không biết nợ gì, chắc là thuế thôi, mình chỉ Dạ, nợ của chính phủ thì là tôi có cần phải trả hay không? Thì câu hỏi đó gửi đến cho vị luật sư, và câu trả lời của ông là thứ nhất là ông không thể nào mà ông provide cái legal advice qua cái đường như thế này, nhưng mà để trả lời câu hỏi một cách tổng quát thì là cái việc trước tiên là bà cần phải biết hết là những cái nợ của ông là những cái nợ gì nữa trước khi trả những cái gì cho bất cứ người nào cũng như chính phủ. Thì khi mà chúng ta có hết được từ những thông tin của kế toán, biết là ông còn nợ gì thì nên nói chuyện với luật sư để mà luật sư làm cái application để mà báo cho chính phủ biết là trong cái tài sản của ông cần có cái gì, cần làm cái gì nữa, chứ không phải là nợ của chính phủ không. Và nếu mà chúng ta đưa cái tiền đó để mà trả nợ hết, chúng ta không có thể nào mà trang trải được hết những cái nợ khác, thì là cái application đó thì là vị khán giả này nên nói chuyện với luật sư. Nếu mà không có luật sư thì ông nói có thể liên lạc với văn phòng của ông, thì ông mới có thể cho những cái ý kiến và những cái advice nó cụ thể hơn cho gia đình. The same person said, Yes. "What about the first wife who had been divorced? She and her children, do they have any rights?" So to answer that question, again, I need more details, but I can give you a general idea. Usually kids from the parent, regardless of how many partners that parent has had. So if in this case it was a man and he was married twice. So once children have come through life, then yes, they have a right to it. But
That's only if they make an application or someone else makes an application for it. So we've seen cases like that as well, where there's been parties, which happens a lot, and it used to be something we don't talk about, but a lot of times, even if there's marriage, there's two marriages, or there might be a, this is family law, there may be another partner who is basically wife or husband. Usually it's wife. And if there's kids, then yes, you have that, unless they don't make an application for those assets. Also, it's a good idea to find out what the assets were, if this individual is wealthy, if the husband had a lot of property, he had a lot of money. Maybe there are some other properties that are not in in the wife's name. They might be under the other partner, her name. So there's a possibility for it, yes. But to get more details, I would definitely recommend calling a lawyer. But I can't give a guarantee. For sure. Yeah. Câu hỏi thứ hai của vị khán giả này là trường hợp của người vợ thứ nhất có con với lại ông này, thì cái người con đó có quyền gì về tài sản hay không? Một lần nữa ông nói là ông cần thêm những chi tiết cá nhân thì ông mới có thể nói chắc chắn 100% được. Nhưng mà nói về tổng quát, nếu mà cái người đó có con, không cần biết là một vợ, hai vợ hay ba vợ, hoặc là những cái người gọi là bên này gọi là sống với vợ chồng với nhau, là tiếng Anh nó gọi là common law đó, thì miễn sao có con cái thì là con cái lúc nào cũng có quyền để mà làm cái application để thừa hưởng những cái tài sản của người cha. Trừ những trường hợp nào mà họ không làm cái application để mà thừa hưởng tài sản, thì những trường hợp đó cái người vợ thứ nhì không có phải bận tâm tới. Còn nếu mà họ cái người con đó mà họ có làm cái application để mà có phần trong cái tài sản đó, thì là lúc nào họ cũng có quyền họ làm cái application đó. Tòa giải quyết ra sao thì mình không có thể nào mình nói trước được. In some cases, like the house is under the name of the of the husband. Yes. And if the wife has, or the common law spouse is not on title, is she allowed to inherit the house or not? So, are you saying if it's just the husband whose name is on the Yeah. on the property, not the wife? Yeah. Oh, absolutely. Yes, she can make a claim for that. Mm-hmm. Absolutely. What about life insurance or whatever? Is it possible to fight over a life insurance? It's a lot harder to fight over life insurance. Yeah. Because that's something you sign off saying that this is what it is and this is how it's set up. So you can fight it, but it's a much harder one. On that, you can be in the will, but it depends on what a judge decides if it goes to court. But usually for private insurance, usually it's set up that this is what's happening, this is what's not happening. And because it's a third party who has set it up, then it's stronger than if you just do it directly. Hai câu hỏi chị Nhung vừa hỏi ông luật sư là câu thứ nhất là cái người vợ cái người vợ mà không có đứng tên chung với lại người chồng trong cái nhà đó, khi mà người chồng mất, người vợ có quyền hưởng tài sản đó hay không? Câu trả lời ngắn gọn của ông tổng quát là người đó có quyền thừa hưởng tài sản đó nếu mà người đó muốn make cái application cho tòa. Cái câu hỏi thứ hai là chị lặp lại cái câu hỏi thứ hai. Câu hỏi thứ hai. The second question he asked, that you asked him. No, I think that I only asked. I think the second question was if I have a house. The wife says,
the husband had a house and the wife was not on the title. Yeah, Is that that's the the one? only Okay. one I asked. Okay. Yeah. There's another question here. Sure. Can you tell the difference between a will that is written by hand and a will that has been notarized? Okay, that's a very good question. Mm. Okay, so very good question. I made some notes on that as well that I could talk to you about now. But a will is a will. If it is 100% guaranteed that you made this will, even if you write it out, even if it's not at a law office, it could be that it is accepted by the courts. But normally that's not the case. Mm-hmm. These are the details that you have to look at. When you do it, so if there's just that, it's on the person who is saying that this is not a real will. It's on them to say, all they have to do is prove that this is a authentic document, Mm-hmm. that it is a final document, Mm-hmm. that factors with regards to this also include, is it the real signature? Is that the person who's died? Is that the real handwriting? If there was a previous will that was officially done, does it say, get rid of my old will? Are funeral arrangements there? That's very important. It seems like a small thing, but does someone, how do they want to pass away? If you don't put that, someone can say, well, that's a fraudulent will. Specific bequests, specific gifts that you want to give, the title of the documentation, like it has to say will on top, and also how much time was there for this will. So if, let's say the person is dying, they do the will one day before their death. Is it actual thinking or is it not? Mm-hmm. These are just some general ideas. There's a lot of case law on it as well. Mm-hmm. But yes, you could. But chances are, if you don't do professional will, and there's a fight, it won't work. Mm-hmm. Thưa quý vị, câu hỏi là nếu mà chúng ta viết một cái tờ di chúc bằng tay hay là một tờ di chúc đánh ra bằng computer mà có người chứng qua công chứng, hai cái nó khác nhau về cái gì và nó có hiệu lực như nhau hay không? Câu trả lời của ông là mặc dù viết bằng tay hay là có người công chứng, trước sau gì nó cũng phải đi qua một cái process để mà chứng minh đó là một số thông tin cho là chúng ta phải chứng minh cho tòa là cái thứ nhất là cái tờ giấy đó nó có cái chữ will ở trên tờ giấy đó hay không. Thứ hai, cái tờ giấy đó có thể phải là cái tờ giấy di chúc cuối cùng và hay không. Nếu mà đó là tờ giấy di chúc cuối cùng mà rủi ro có những cái di chúc trước đó nữa thì cái tờ giấy cuối cùng đó nó có nói là những cái tờ giấy kia là rác hay không, bỏ hết những tờ giấy kia, và những chữ ký đó có thật sự là chữ ký của người mất hay không, và những cái chi tiết về chia sẻ về tài sản, cũng như là những chi tiết trên đó nó có hợp lý hay không. Đó là một vài cái mà khi mà chúng ta kiện ra tòa, quan tòa sẽ chứng cứ vào những cái điểm đó để mà chứng minh là cái tờ giấy di chúc đó là tờ giấy cuối cùng và cũng là tờ giấy có hiệu nghiệm cho về cái việc di chúc và cái tài sản của người mất. I think the listeners ask for your phone number and address also. Oh, sure. We're in Surrey. It's right in Surrey Central. Our address is 10491 135 A Street in Surrey. And Hashmi Law, our phone number is 604-589-2900, 2900, 589-2900. Thưa quý vị khán giả nào đã hỏi địa chỉ và số phone của văn phòng của ông. Văn phòng của ông là Hashmi Law. Ông có cái website là hashmilaw.com. Văn phòng của ông tọa lạc tại 10491 135A Street,
Surrey, BC. Số điện thoại của ông là 604-589-2900. Thưa quý vị, chúng ta có đường dây để cô. Alo, là Việt nghe đây. Hello. Hello chị. Em muốn hỏi về vấn đề will đó. Em muốn hỏi là cái will đó mình làm bởi luật sư là notary public thì cái giá trị của nó có giống nhau hay không vậy hay là khác? Listener is asking if there is a difference in the will that is witnessed by a notary public versus a lawyer. Is there a difference in the value? Officially, there's no issue with a notary signing it or a lawyer signing it. However, I can't say anything bad about notaries. But if it's done through a lawyer, there are certain so a notary can sign a document. They can make a document. They can't give any legal advice on the document. A lawyer, we can sign the document as well, but we can give advice on the document. Thưa chị, câu hỏi trả lời của chị là mà chị có hiểu ông vừa nói không hay chị cần thông dịch lại? Dạ, anh thông dịch đi. Dạ, thưa ông nói là thật sự ra là hai cái chữ ký đó nó không có cái nào quan trọng hơn cái nào cũng như nhau. Nhưng mà cái chữ ký cái bổn phận của người notary á là họ chỉ có quyền chứng nhận tờ giấy đó thôi. Còn cái bổn phận của người luật sư á, họ có quyền vừa chứng nhận và vừa cho chúng ta cái legal advice mà cái người notary không thể nào có quyền cho chúng ta cái legal advice. Chẳng hạn như là cái giấy của chúng ta có luật sư thấy có vấn đề gì thì luật sư có quyền cho chúng ta những cái diện kiến để mà chúng ta sửa hoặc là những cái gì đó để mà chúng ta cần làm để cho cái tờ giấy đó nó hoàn chỉnh hơn. Còn notary public thì là chỉ có quyền được chứng nhận thôi, chứng nhận chữ ký thôi. Dạ, nhưng mà nó vẫn có giá trị the same. Nếu mà cái will đó sau này bố mẹ này mất thì con cái nó vẫn, cái will đó vẫn là vẫn có giá trị phải không? Dạ thưa, vẫn có giá trị như nhau khi mà so với chữ ký của luật sư với lại chữ ký của người notary public. Nhưng mà cái người notary public thưa chị, như là này ông nói là họ nếu mà họ thấy có gì sai hay là có gì không ổn về cái giấy cái will đó thì là họ không thể nào họ sửa được cho chúng ta, hoặc là họ không có cái quyền để mà cho chúng ta cái advice. Còn nếu mà chị đi luật sư thì là luật sư sẽ cho chị cái advice để mà chị sửa, để mà sau này có cái gì mà tranh cãi hay là có gì rủi ro thì là cái document của chúng ta nó vững vàng hơn. Ok, thank you anh. Anh hỏi ổng coi là cái giá cả mà làm chỗ ổng thì như thế nào với một cái will? Listeners asking what would be the cost to do a will at your law firm? Usually we recommend that it's husband-wife law firm. That come to us. If it's husband-wife, it's for a simple will. It's not very much. It's about I think it's $898 plus tax. Okay. Yeah. Chị hiểu thôi chị ha. Yeah. Thank you. For husband and wife, two wills. Yeah. Có hai cái will luôn đó chị. Yeah. Okay, thank you very much. Thank you. Bye. Dạ, cảm ơn chị. Thank you. We have an overline. Hello, là Việt nghe đây. Hello, tôi muốn hỏi là cái will mình có đăng ký lên Victoria nhưng mà nó cũ 20-30 năm rồi mà mình không có renew lại, thì khi mình chết rồi lỡ chừng con mình nó có chuyện gì tranh cãi rồi gì thì cái will đó vẫn còn giá trị hay là không? The question the listener is asking is they made a will many years ago, 20, 30, 40 years ago that registered with Victoria. They haven't done anything with it since then. If they passed away, will that will still be good, or is it subject to argument and fighting? So I'll just ask a question: Is there any changes in the will if they did it now? Từ lúc mà cô làm cái will đó tới bây giờ có cái gì để mà cô thay đổi hay là bổ sung không? Thì cái vấn đề là tôi không bổ sung không gì hết. Nó vẫn như là hồi xưa, không có gì thay đổi hết. Ra vẫn để nguyên như vậy. Thì ví dụ như sau này mà mình mất đi á, đôi lúc con cháu nó có những cái đứa cháu, những cái đứa gì thêm nữa. Mà lúc mình chết rồi mình không có ghi tên ở trong đó, thì tụi nhỏ
nó ví dụ như nó cãi nhau, nó tranh cãi với nhau thì nó sẽ như thế nào? So she said nothing changed. She didn't add anything to it. But now the children may have grandchildren. If they were to fight because they now have grandchildren, what would happen? I would do a new will. I would do a new will, and I say that because if there's grandchildren, a lot of people, what they want to do is they want to give their parents, the parents want to give the kids money, whatever they've built up. Sorry, before I continue, do you have more money now than 30 years ago? I don't think so. Tôi không nghĩ như vậy. Tôi chỉ nghĩ là khi mà mình lớn tuổi rồi thì tiền mình sẽ ít chứ không có nhiều. She says. Nhưng mà ví dụ như khi mà tôi viết cái will á thì tôi có thể viết general là nếu sau này có những đứa cháu nào nó phát sinh, có những vấn đề phát sinh, ví dụ như có thể là có thêm những grandchildren mà lúc tôi còn sống mà tôi không biết nó, hay tôi không ghi tên nó vào trong đó, thì cái tụi nhỏ kia nó có chia được cho cái đứa nhỏ mà không có tên trong will hay là không? Đó vấn đề tôi hỏi á. Thì khi lúc đó tôi chết rồi tôi đâu có biết gì đâu, mà chỉ sợ là mấy đứa nhỏ tranh cãi nhau rồi nó không chia phần, đại khái như vậy đó. So she asked, there's no more money. Yep. In fact, there might be less money. But the will is very general. It talks about in the event that there's grandchildren, but she doesn't name the grandchildren. And then when she passed away, if they have more grandchildren, would the new grandchildren will be able to entitle to any dividends in that asset? So it depends on what it says. I would have to look at the will, but generally what I can tell you is that if you have a will, usually if it's a general will, things go to the parents. I'd have to again look. Excuse me, not the parents, the children. But if there's grandchildren, and if you want to put them in that, a lot of times that's what happens. They say, I don't want this money to go to my children. They're fine. I want to make sure that there's something that goes to my grandchildren. And then for that, you should do a new will. Câu trả lời của ông là ông phải coi cái will của cô nó ra sao. Nhưng mà tổng quát là nếu mà cô vẫn muốn cho con của cô để mà con của cô chia cho cháu chắc á, thì cái đó là việc riêng có quyền của cô. Còn nếu mà cô muốn số tiền đó con cô phải chia cho cháu nó ra sao thì là cô phải làm cái will mới. Ok, cảm ơn chị. Dạ, thưa thân mấy chị. You know, there are some people who said, I don't like this person because he's married now. I don't like his wife. I'm gonna give, but I would say the wife has no say on the money I leave behind. Things like that. There are some conditions attached. Yes. So, what do you think about those things? You can do it if you want. Yeah. In Canada, thank God, we can do whatever we want. We can write whatever we want. Yeah. But the law is the law. If you do something and it's illegal, there's criminal law, there's civil law as well. So civil law means fighting for basically money, assets. So you can put that in the will, but I would not recommend it. When we do wills, I don't recommend it. I'll give you an example, particularly in the Asian community, less now than before. The son would get everything. Yeah. And they put it in the will. And then there might be one son, there might be two daughters. Daughters, they've got a good education, good job. Mom and dad pass away. They had, $3 million in their assets and account. That's a lot of money. Usually it's dad, but mom too, say, I want everything to go to my son. What about your daughters? No, they're fine. They have a good job. And this is why I also recommend daughters and women, if you do not fight against a will after someone has passed away, then
what you deserve, you're not going to get. So you can put in your will, I want everything to go to my son. I don't want anything to go to my two daughters. But again, I don't recommend it legally. All you have to do is make a claim when someone is passing away. All the assets, and like us, we do this basically for no fee. We only take a fee on a percentage basis if we get it. So like the girl doesn't have to. We have cases that come like this. The daughter says, my mom and dad did not give me this. My brother got everything. Okay, we have to file a notice of civil claim. We have to file under the Wills Act. This was not in the will. And legally, technically, if you fight it, the daughter will get 50%. It's just a matter of fighting it, and it's not hard. A lot of people are worried about it. It's not hard. You just have to sign up the lawyer. For us, it's hard. Câu hỏi chị Nhung hỏi ông luật sư là nếu mà chúng ta có tài sản mà chúng ta muốn viết cho một người nào đó, mà muốn viết là không cho người kia thẳng vào trong cái tờ di chúc của mình luôn, thì có được hay không? Thì ông câu trả lời của ông là mình muốn viết gì viết, đây là xứ Canada là xứ tự do, mình muốn viết gì viết, nhưng mà khi mà đi ra đến tòa thì nó phải có cái sự hòa đồng và có cái reasonable. Trong cái luật pháp của Canada nó có bộ luật hình sự cũng như bộ luật dân sự, thì trong cái bộ luật dân sự nó phải có reasonable. Nếu mà trong gia đình có 2 người con mà chỉ có viết cho một người con, một cái người con kia muốn kiện, thì là đa phần là cái người con thứ nhì cũng sẽ có được phần. Nếu mà cái người con thứ nhì kiện là tôi cần có cái phần đó, tại vì tôi cũng là người con. Thì đó là những cái mà chúng ta cần sự can thiệp của luật sư, tại vì luật sư phải file cái notice of civil claim trong cái tòa dân sự cho cái người con còn lại, thì lúc đó tòa mới xử. Thì tòa xử ra sao thì mỗi cái trường hợp đó nó riêng biệt với nhau, nhưng mà đa số là con với nhau thì là đa số là 50-50. What happens when that Vietnamese men now they go back to Vietnam and get remarried, Right. and they haven't been able to sponsor the other person in yet? Yes. What's gonna happen? The wife in Vietnam and the child in Vietnam, do they have rights, and how do they fight for their rights? So the complication, they have rights. Anyone who marries this individual has rights, but it's not easy if you're not here. The reason is identification and fraud. So if you have somebody who says that the man passes away, and a lady in Vietnam says, I'm the wife and this is the son. Vietnam has a different legal system. How do you prove it? That's the toughest thing. So unless the lady gets the wife, the second wife gets a visa to come to Canada, and she doesn't even have to get citizenship. She can get just authorization that she is who she is. Then she and her child would have access. But if not, if it's just in Vietnam, legally yes, but practically no. Can they hire you, for example? I would love to help them, but it would be very hard if they're in Vietnam, because the law of here is the law here. Vietnam law is the law in Vietnam, and around the world it's like that. I'm very sad to hear that, but it's if they can get here, that would be the best. Câu hỏi And we do that. We do help people. Yeah. Câu hỏi cho ông có thể đây là câu hỏi cuối cùng của mình cho chị. Là nếu mà cái người vợ vẫn còn ở Việt Nam, cái người vợ thứ nhì vẫn còn ở Việt Nam mà con ở Việt Nam, thì khi mà cái người chồng mất ở Canada thì người vợ đó có quyền hay không? Thì là câu trả lời của ông là đối với luật pháp thì là trên giấy tờ người vợ đó có quyền,
Nhưng mà trong thực tế thì là nếu mà người vợ đó không có mặt ở Canada thì rất là khó để mà chứng minh, tại vì luật ở bên Việt Nam để mà chứng minh người đó là vợ nó khác với lại cái luật ở bên Canada để mà chứng minh người đó là vợ, và những cái giấy tờ đó là những cái giấy tờ chứng thực. Nếu mà cái người vợ đó mà có cái visa để mà qua bên đây được thì là nếu mà chúng ta có hiện thực ở đây thì là văn phòng của luật sư có thể giúp cho quý vị được. Còn nếu mà quý vị vẫn còn ở Việt Nam mà chưa có đến được Canada thì là cái vấn đề đó rất là khó để mà tranh cãi. I should also mention that just simple things that at Hashmi Law, I've been practicing for now about 18 years. We also do simple things like property purchase sale. We do other litigation, civil litigation, and wills and estates. And I think it's very important. It's easy. It's not that expensive. Get it done. Because once you have a legal will, you get to ask the lawyer advice. And if you have the advice, it is more hard to fight against when somebody passes away. Cái advice cuối cùng của ông là chúng ta nên gặp luật sư để mà làm những cái giấy di chúc đó. Tại vì nếu mà không thì trong tương lai nếu mà chúng ta mất thì nó rất là rắc rối. Cho nên văn phòng của ông có làm nhận những cái vụ thư kiện về luật nhân sự, cũng như về luật về di chúc, cũng như luật về nhà đất. Thì nếu mà quý vị có những thắc mắc gì, quý vị có thể liên lạc với ông từ website cũng như từ cái điện thoại, số điện thoại mà tôi vừa nói. Một lần nữa cảm ơn tất cả quý vị đã theo dõi chương trình ngày hôm nay. Solomon, thank you for taking your time to come and share all of your experience about wills and estate to us. If you have any questions, you can go to our website, hashmilaw.com, www.hashmilaw.com, or you can call us at 589-2900. Thank you so much for having me here. And I should say about Vietnamese culture, it's amazing. And I love pho. Awesome. Thank you so much. Thank you. Thank you. Chương trình phát thanh Lạc Việt đến đây là chấm dứt. Mọi đóng góp ý kiến hay quảng cáo xin gọi 604-307-8785 hay email lạc việt radio1994 @yahoo.com. Cảm ơn quý